Sau một năm tin đồn về mối quan hệ mới của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại tái diễn. Từ Hồ Băng trong Sở Kiều đến cuộc hội ngộ trong Hoa Thiên Cốt. Mối quan hệ 10 năm của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã khiến toàn bộ mạng Internet phát điên. Pikachu cãi nhau trên phim trường đòi bao lì xì trực tuyến. Bàn tay của quý ông tại giải thưởng ánh sao nắm giữ bí mật. Và chàng trai công tử bê bối chỉ dành riêng cho cô. Chính phủ định hướng sự nghiệp này đã chứng minh bằng 3 lần hợp tác rằng tình đồng chí gặp nhau ở đỉnh cao còn thú vị hơn cả tình yêu. Lâm Canh Tân. Giấc mơ của 900 triệu thiếu nữ, và nữ hoàng rating Triệu Lệ Dĩnh, mối quan hệ giữa hai người này, trời à, còn kích thích hơn cả phim truyền hình. Giống như một bộ phim truyền hình vậy. Năm này qua năm khác, mọi người vẫn thích chính phú này. Họ nghiện lắm. Hồi đó, trên mạng tràn ngập những lời nhắn kiểu như Vu Văn Nguyệt, lập tức ra khỏi hồ. Tiếng ồn đó giống như tiếng pháo nổ vào dịp Tết Nguyên Đán vậy. Chính phú xin quy, điều đó đã khắc sâu vào DNA của họ. Ai còn nhớ Lâm Canh Tân? Lúc đó anh ấy giống như một chú vịt si trúc. Đi xin bao lì xì trực tuyến. Cậu ấy dễ thương quá. Và những cảnh tình cảm giữa họ trên phim trường, nếu bạn xem lại bây giờ, chúng vẫn rất ngọt ngào. Nhưng sau đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức công khai mối quan hệ. Đối với người hâm mộ chính phú của họ thì đây giống như ngày tận thế. Rất nhiều người đã khóc rất nhiều, trái tim họ tan vỡ. Và chẳng còn lại gì cả. Sau 7 hoặc 8 năm, Du Hành cùng Phượng Hoàng đã trở lại. Linh Genshin và Giao Ly Yên lại hợp tác. Phan Chính Phú hồi sinh như thể được tiêm máu gà. Mọi người đang kể tin tức cho nhau nghe, cứ như thể đó là ngày đầu năm mới vậy. Có tiếng cồng, tiếng trống rộn ràng, tiếng pháo nổ, vẫy cờ đỏ và đám đông rất đông người. Kết quả là, đúng lúc chúng ta đang vui vẻ thì chuyện tình cảm của Lâm Canh Tân lại bị vạch trần. Lần này, rơi từ thiên đường xuống địa ngục còn thú vị hơn cả đi tàu lượn siêu tốc. Những trái tim nhỏ bé của người hâm mộ chính phú không thể chịu đựng được. May mắn thay, Lâm Canh Tân của chúng ta là một cáo già. Anh ấy im lặng và không nói gì, và rất điềm tĩnh. Liệu hành vi này thể hiện trí tuệ cảm xúc cao hay vô trách nhiệm thì chúng ta không dám nói hay hỏi. Mọi người đều biết Lâm Canh Tân là một tay chơi nổi tiếng trong ngành giải trí. Lâm Canh Tân thì rồi đi, điều này không phải là vô lý. Anh ấy rất Phật tử khi nói đến mối quan hệ tình yêu. Ông tuân thủ nguyên tắc không phản hồi và miễn nhiễm với các vụ bê bối. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh thì có vẻ khác. Ở nơi công cộng, anh ấy rất chu đáo và lịch thiệp. Người ta có thể thấy anh lặng lẽ bảo vệ cô tại các buổi ra mắt phim và lễ trao giải Star Wars. Du Hành cùng Phượng Hoàng sắp kỷ niệm 1 năm phát sóng. Bộ phim này thực sự có thể được coi là đại diện tiêu biểu nhất của dòng phim thần tượng cổ trang trong 2 năm trở lại đây. Sự hợp tác lần nữa của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh thực sự khiến vô số người hâm mộ phấn khích. Bộ phim còn chưa kết thúc phát sóng nhưng chuyện tình của Lâm Canh Tân đã làm tan nát trái tim của nhiều fan chính phú. Đến nay, 1 năm đã trôi qua. Câu chuyện của Lâm Canh Tân và bộ phim Princess Aren, khi đó thực sự có thể được coi là một bộ phim cực kỳ ăn khách. Những người hâm mộ phim truyền hình đã bị thu hút bởi Xin Quy chính phú, và đang mong chờ tình yêu của họ thành hiện thực ngoài đời thực. Sau nhiều năm, nhiều cư dân mạng vẫn hy vọng Vũ Văn Nguyệt do Lâm Canh Tân thủ vai có thể sống lại từ dưới nước. Ngoài vở kịch, đoạn chat cãi vã giữa hai người được Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ khiến người hâm mộ bật cười. Cô hóa trang thành Việt con để xin bao lì xì, Lâm Canh Tân vừa chuyển tiền vừa phàn nàn. Họ trêu chọc nhau trên mạng xã hội, nhưng người hâm mộ cho rằng có rất nhiều sự ngọt ngào trong đó. Cả hai đã giúp nhau tạo kiểu tóc trên phim trường và cùng nhau sử dụng cốc giữ nhiệt. Những chi tiết này đã được ghi lại và làm dấy lên suy đoán rằng họ đã yêu nhau trên phim trường. Cách xưng hô của Lâm Canh Tân với Triệu Lệ Dĩnh dần trong phim và anh vẫn sử dụng cho đến bây giờ.
Những hành động này khiến người hâm mộ chính Phú rất vui mừng và họ cảm thấy đây chỉ đơn giản là một biểu hiện của tình yêu. Nhưng đúng lúc người hâm mộ chính Phú đang hò reo cổ vũ, Triệu Lệ Dĩnh đã chính thức lên tiếng tuyên bố kết hôn với Phùng Thiệu Phong, nam chính của một bộ phim khác. Khi tin tức này được đưa ra, nhiều người hâm mộ chính Phú đã ngay lập tức cảm thấy thất vọng. Nhưng ai có thể ngờ rằng ngọn lửa đã tắt này sẽ bùng cháy trở lại 7 năm sau đó. 7 năm đã trôi qua. Tuy rằng Vũ Văn Nguyệt không thể hồi sinh, nhưng Thần Hành Chi đã tới. Cả hai đã có màn tương tác vô cùng ngọt ngào trên phim Trường Nghệ Hành Trình cùng Phượng Hoàng, khiến những người hâm mộ đang phát cuồng vì Tân Nguyệt phải trở về thực tại. Trong thời gian phát sóng bộ phim, sự tương tác thường xuyên của họ trên mạng xã hội khiến cư dân mạng suy đoán về mối quan hệ của họ. Tin đồn về mối quan hệ của Lâm Canh Tân đã khiến vô số người hâm mộ chính Phú cảm thấy thất vọng. Vào thời điểm đó, những bức ảnh Lâm Canh Tân và bạn gái hiện tại vui vẻ đi mua sắm đã lan truyền trên Internet. Điều này khiến nhiều người hâm mộ cảm thấy tiếc cho Triệu Lệ Dĩnh. Họ nghĩ rằng vì Lâm Canh Tân đã có bạn gái nên thực ra anh muốn tạo scandal với Triệu Lệ Dĩnh. Đúng là đồ khốn nạn. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là Lâm Canh Tân, người luôn nổi tiếng là người thẳng thắn, lại chọn cách im lặng vào thời điểm quan trọng này. Mặc dù không lên tiếng giải thích hay biện hộ nhưng anh vẫn vô tư giao lưu với Triệu Lệ Dĩnh. Phải mất 1 năm tôi mới hiểu được đây chính là sự kiềm chế của Lâm Canh Tân. Sự kiềm chế của anh ấy. Những tin đồn tình cảm của Lâm Canh Tân chưa bao giờ dừng lại trong những năm gần đây. Trước công chúng, nhiều mối quan hệ của anh đã bị giới truyền thông vạch trần. Chu Đông Vũ, Vương Lập Khôn, Giang Mộng Kiệt, Trần Đại Ca, Vương Lưu Văn. Mỗi lần anh ấy yêu đương, giới truyền thông luôn đưa tin đầu tiên, nhưng thái độ của Lâm Canh Tân vẫn vậy. Ông không xác nhận cũng không phủ nhận, khiến cho những suy đoán từ thế giới bên ngoài tiếp tục xuất hiện. Thái độ này khiến mọi mối quan hệ của anh trở thành chủ đề nóng hổi trong giới truyền thông và người hâm mộ. Đối mặt với tin đồn liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân vẫn chưa có ý định lên tiếng phản hồi công khai. Tuy nhiên, hành động của ông dường như vẫn giữ được sự cân bằng tinh tế. Mối quan hệ giữa hai người vẫn gây thân thiết như trước, nhưng anh không bao giờ cố tình thổi phồng nó lên nữa. Những tương tác của anh với Triệu Lệ Dĩnh luôn được xây dựng rất tốt và cảm nhận về tỷ lệ của anh ấy cũng rất chính xác, theo rao file của Triệu Lệ Dĩnh. Lâm Canh Tân cũng xuất hiện với vũ khí đầy đủ để cổ vũ cô. Sau khi xem xong bộ phim, anh ta lặng lẽ rời khỏi hiện trường, rõ ràng là không muốn thu hút quá nhiều sự chú ý. Mặc dù anh ta rất thận trọng nhưng vẫn bị cư dân mạng nhìn thấu bằng con mắt tinh tường. Nhưng ông không công khai mà âm thầm hỗ trợ phía sau hậu trường. Thái độ không né tránh hay vượt quá giới hạn này đã tránh được sự phản đối của công chúng do diễn giải quá mức. Tại lễ trao giải Starlight, sự quan tâm của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh đã được mọi người chứng kiến và ai cũng có thể thấy rõ. Trong suốt sự kiện, ánh mắt của Lâm Canh Tân gần như không rời khỏi Triệu Lệ Dĩnh. Khi đi trước mặt Triệu Lệ Dĩnh, cô luôn vừa đi vừa ngoái đầu lại nhìn. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước xuống từ sân khấu, anh lập tức tiến đến giúp cô vén váy lên. Cô gần như đã khóc. Ngay khi bữa tiệc kết thúc, Lâm Canh Tân vui vẻ gia nhập nhóm bạn thân của Triệu Lệ Dĩnh. Khi Giao Liên, Giang Bi Chen và Wang Yeo đang tổ chức tiệc, họ cũng đưa Linh Giang Sinh đi cùng. Cư dân mạng nói đùa, lần này chị Triệu dẫn Lâm Câu đi gặp bạn thân của mình. Sau khi phát hành nghệ Travel with Phoenix, cả hai được nhìn thấy mặc cùng một kiểu áo hoodie và mang cùng một nhãn hiệu diêm sung vào khách sạn. Ngay cả những chuyên gia đọc khẩu hình cũng có thể giải mã những cuộc trò chuyện riêng tư của họ. Nhưng Lâm Canh Tân không bao giờ biến mối quan hệ riêng tư của họ thành chủ đề để cường điệu. Trong chương trình tạp kỹ Esun Market, Tạ Na đã hỏi anh rằng liệu anh có muốn hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh lần nữa không? Lâm Canh Tân thản nhiên nói, vậy thì phải hỏi cô ấy. Chính sự hạn tưởng tượng ra, xin quy.
Điều này cũng chứng tỏ tầm nhìn phi thường của Triệu Lệ Dĩnh. Tầm nhìn của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh đã từng hợp tác với nhiều diễn viên nam trong quá khứ, bao gồm Hoắc Kiến Hoa, Trần Vĩ Đình và Đậu Hiểu, tất cả đều là những tài năng hàng đầu. Tuy nhiên, 7 năm sau, cô lại chọn ghé tay chơi Lâm Canh Tân vào vai nam chính. Về quyết định của cô, nhiều người thắc mắc tại sao cô lại nhất quyết hợp tác với Lâm Canh Tân. Nếu chỉ để đáp ứng kỳ vọng của người hâm mộ chính phú đối với Xin Quy, họ thực sự có thể quay phần tiếp theo của Princess Agent. Nhưng giờ đây cô không còn lại thần tượng như trước nữa. Những tác phẩm như Hạnh phúc cho vạn ngôi nhà và Gió thổi giữa mùa hè là minh chứng cho sự trưởng thành của bà. Cô ấy không còn cần phải chứng minh sức mạnh của mình thông qua một bộ phim thần tượng hóa. Phượng Hoàng Du Ký trở nên cực kỳ nổi tiếng. Hoa hồng truyện trở thành trào lưu mới, tin tức Lâm Canh Tân trúng tuyển tiến sĩ được truyền ra, mọi người mới chợt nhận ra, tầm nhìn của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ chỉ dừng lại ở hiệu ứng chính phú. Trong quá trình quay phim Sở Kiều truyện, Triệu Lệ Dĩnh luôn có đánh giá tích cực về Lâm Canh Tân. Bà chưa bao giờ keo kiệt khi khen ngợi Lâm Canh Tân. Theo ý kiến của cô, Lâm Canh Tân thực sự là một anh chàng đẹp trai vô cùng ấm áp, chưa kể anh còn có khiếu hài hước tuyệt vời. Sau bao nhiêu năm, cô đã chứng minh bằng hành động thực tế rằng người anh chàng đẹp trai ấm áp này từ lâu đã trở thành chiến hữu có thể sát cánh cùng cô chiến đấu. Lâm Canh Tân đã dành 7 năm để chứng minh rằng mối quan hệ bền chặt nhất luôn dựa trên sự hỗ trợ lẫn nhau trong sự nghiệp. Sự sáng suốt độc đáo của Triệu Lệ Dĩnh không phải là tìm kiếm một người bạn đời hoàn hảo để có thể chiến đấu cùng cô. Bây giờ, Lâm Canh Tân tình cờ trở thành bạn đồng hành của cô. Trong khi các ngôi sao khác liên tục thổi phồng chuyện tình cảm của họ trên các tìm kiếm nóng hổi, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại cho thấy một khả năng khác. Những ngôi sao hàng đầu thực sự không cần phải tiết lộ sự riêng tư, tình yêu của họ ẩn chứa trong đôi mắt biết giao tiếp. Và tham vọng của họ được bộc lộ trọn vẹn trong sự tỉ mỉ trong từng tác phẩm. Có lẽ chúng ta sẽ có thể chờ đợi sự hợp tác của họ một lần nữa trong tương lai gần và câu chuyện của họ sẽ được tiếp tục. Bạn nghĩ mối quan hệ của họ là bạn bè hay người yêu? Đây là cái gì? Tình bạn? Yêu? Hay phép lịch sự của một quý ông? Triệu Lệ Dĩnh, người đứng đầu nhóm 85 bông hoa, đã rất kiên định trong quá trình lột xác của mình. Cô bản và bạn diễn. Từ truyền thuyết về Lục Trinh, đến Hoa Du Ký rồi đến Minh Lan truyện. Tác phẩm sau đều được yêu thích hơn tác phẩm trước. Về phần Lâm Canh Tân, anh cũng thay đổi từ một anh chàng đẹp trai ấm áp thành một người bạn tốt để có thể cùng cô chiến đấu. Thay vì nói rằng mối quan hệ của họ là tình yêu, thì có vẻ như họ ngưỡng mộ và hỗ trợ nhau trong sự nghiệp. Mối quan hệ này thậm chí còn tuyệt vời và lâu dài hơn tình yêu. Vậy giữa họ là tình bạn hay tình yêu? Câu hỏi này có lẽ sẽ không bao giờ có câu trả lời. Nhưng vấn đề là cả hai đều tỏa sáng trong lĩnh vực của mình và đều là chỗ dựa vững chắc cho nhau. Hãy nhanh chóng sắp xếp cặp thứ ba. Tôi không thể chờ đợi được nữa. Mọi người nghĩ xem họ có thể đến được với nhau không? Hãy cùng